Cảm ơn ngài tổng thống và ngài và bà chủ tịch Quốc hội Nancy Pelosi. Cái góp của chợ này không thể được diễn ra với không sự giúp đỡ của các bạn. Đây là một năm khó khăn và thử thách của người dân Mỹ. Chúng ta đã mất đi rất nhiều người thân trong gia đình. Và cuối cùng, sự giúp đỡ đang trên con đường đến với các bạn người dân Mỹ. Và chúng ta có thể nói rằng sự giúp đỡ đang trên đường đến các bạn. Các bạn sẽ nhận được 1.400 check trong vài tuần tới. Sự giúp đỡ đang đến và tất cả mọi người sẽ được chích ngừa nhanh chóng nhất và hữu hiệu nhất. Một nửa dưới số người trẻ em Mỹ sẽ không sống trong tình trạng đói nghèo nữa. Và các trường học của chúng ta sẽ nhanh chóng mở cửa lại và an toàn cho tất cả mọi người. Chúng tôi, những người dân chủ, đã giữ lời hứa tại Georgia. Chúng tôi giữ lời hứa đối với đất nước này và chúng tôi đã giữ được thượng viện và tổng thống và cuối cùng đã thành công trong và chúng ta đang trên đường thành công. Sự giúp đỡ đang trên đường đến. Đây là một ngày tuyệt vời của nước Mỹ. Đây là một trong những sắc lệnh thành công và trong nhiều thập kỷ mà chúng ta đang bắt đầu. Cảm ơn các bạn. Thank you so much. Good afternoon. Chào buổi chiều. Thank you, Mr. President. Cảm ơn ngài tổng thống và bà phó tổng thống và ngài lãnh đạo đa số và nhiều thành viên trong lãnh đạo của chúng ta ở đây. Nếu không có các bạn thì điều này không thể xảy ra và nó sẽ không xảy ra nếu không có tổng thống Joe Biden, tổng thống của Hoa Kỳ. Mr. President, everybody is complimenting us, and every time we get a compliment, I say I accept on behalf of the House Democrats and of the staff of the House Democrats, and I know of the Senate staff as well. They worked so very, very hard. Cảm ơn những người thượng nghị sĩ và hạ sĩ đã làm việc rất là chăm chỉ. In their own work, intellect, integrity, imagination for the American people, working with their Senate colleagues. I say their beautiful diversity of our members. Đó là có một sự tuyệt vời ở đây khi mà trong những lãnh đạo trong thượng viện hạ viện có sự đa sắc tộc và đoàn kết là sức mạnh của chúng ta, và trong cái gói cứu trợ này sự đa dạng đã bảo vệ tất cả chúng ta trong cái đất nước này. Sự đa dạng thể hiện tại hạ viện, thượng viện, nhưng sự đoàn kết đã đại diện cho tất cả người dân Mỹ. Whatever differences there may have been, shall we say, as I say to the chairman, exuberance, the leader, certain exuberances here and there. We all knew our purpose. Và chúng ta biết được mục đích của chúng ta là đã đoàn kết lại vì người dân Mỹ, về sức khỏe và sự giáo dục và nền kinh tế của đất nước chúng ta. Đây là một ngày tuyệt vời tại Rose Garden và Ngài đã thực hiện những lời hứa Ngài Tổng thống Biden that help is on the way. Và sự giúp đỡ đang trên đường đến tất cả người dân Mỹ. Thank you, Mr. President. Cảm ơn ngài tổng thống. Thank you, Madam Speaker, and Mr. Cảm ơn ngài, cảm ơn bà chủ tịch Hạ viện. The President promised help is on the way. Ngài tổng thống đã hứa là sự giúp đỡ đang đến và ngày hôm nay đã đến.
who đến lost với their tất cả jobs. những người công nhân đã Help mất has arrived những người for the làm việc students mất việc làm, who've been stuck at đến home. với những người sinh Help viên has đang arrived phải for trang the trải cho families cuộc that have sống, struggled to put food và on những their người table. dân Mỹ đang And cần for the thực small phẩm businesses that have struggled to và keep their những doanh nghiệp doors nhỏ open. để Help giữ has cho những arrived, ngành kinh doanh America. của những cửa hàng của họ This được mở. landmark legislation will get relief to families, get support to communities, and make sure more shots get in arms. And I want to thank the Speaker, Nancy Tôi muốn Pelosi, cảm ơn and ngài Majority Nancy Leader Chuck bà Schumer, Nancy Pelosi, and all of the Chủ tịch members of Congress who voted for this legislation Hạ and viện helped lead to its success. và đã And of dẫn dắt course, we cho would việc not thành be công here khi today có cứu trợ were này. it not for the leadership of our President, Joe Biden. And I just want to say something about the President. Và tôi muốn From the nói một beginning vài of this, điều về ngài tổng thống. Joe said, Điều we đầu got to tiên, tell the stories. We got to tell the stories chúng ta cần We phải gotta kể những câu chuyện show này, chúng ta phải that we understand thể what hiện the chúng ta people are hiểu experiencing and là what they những gì need. người dân Mỹ And đang I've been in trải rooms with qua. Joe when it's just he and I. Tôi đã I've been in rooms with Joe when it's just a small group of nói chuyện our với team or when the cameras ngài are tổng there. And he's thống the same và person nhóm every time. nhỏ. And he's always talking about what Và do the people ngài need. luôn luôn nói rằng người dân And Mỹ you know, đang when cần the điều gì. President and I were Và preparing to khi take ngài tổng thống và office, tôi we knew what we were up chuẩn bị against. để So we started working on a plan, this nhậm chức, plan, the thì American cái Rescue điều đầu Plan. tiên và kế hoạch đầu tiên And là Mr. khi President, có from cứu the trợ người dân very Mỹ start, you và ngài sought the tổng thống people out. You asked them, as only Joe can do, how you doing? và You listened điều gọi to what đầu they tiên said, ngài tổng thống luôn hỏi là and you remembered bạn có khỏe what they không, said. và And every day, in mỗi ngày every mỗi cuộc meeting, họp you reminded us who ngài tổng we thống were luôn nhắc doing nhở this for, chúng tôi the American people, về and in particular, sự cống hiến cho the người Mỹ American và people người who Mỹ were đang hurting cần the gì most. The workers trong thời điểm who have mà been out đang of a bị job for tổn 6 thương months to a year. vì đại dịch The Covid, families that lost a loved one. đối với gia đình The communities thì that have có been người torn thân qua apart by đời this vì deadly Covid, virus. những cộng đồng bị You, ảnh hưởng của Mr. Covid, President, và have ngài tổng carried a thống đã card mang in your breast pocket with the number of those Americans who have died from COVID-19. Every day he carries that card. Literally, ngài tổng thống keeping mỗi their ngày memory mang một cái close to your heart. một cái thẻ để You ghi con số have những người grieved, dân Mỹ đã qua Mr. đời mỗi President, ngày out loud để with our nhớ nation, cái con số mourning the đó, loss of so many và ngài extraordinary luôn Americans. đau Your khổ empathy vì sự has become ra a đi của rất trademark nhiều người of dân your Mỹ, presidency and can be found on each and every page of the và mỗi American trang Rescue của Plan. gói kế hoạch cứu trợ người dân Mỹ. Joe Biden, Ngài tổng thống Joe Mr. Biden President, đã có một you cái had a tầm nhìn, vision. You had a purpose ngài có một and you had mục đích, faith và ngài có that the American people, regardless tin of vào who người they dân Mỹ, voted for, would support this lý plan do tại sao người dân Mỹ bầu cho simply ngài because it will help. và hỗ trợ cho kế hoạch của You ngài had về faith gói cứu trợ này. that Congress would pass this plan Và simply Quốc hội đã because it thông is qua the cái best và Quốc thing hội đã for the thông qua American cái people. gói cứu trợ này, And you put in the work to make và it ngài happen, đã to get relief directly to the American people. thành công trong việc And we've both served in the Senate, so we know gói there's cứu rarely trợ been a bill này thành công. that's so concrete and tangible. Mr. President, Ngài people tổng will thống, feel and they will see what we all did here. người dân Mỹ sẽ They nhìn will thấy những gì see chúng ta the làm cho họ, checks in their bank accounts. và They will họ sẽ see thấy the những child cái tax tờ credits check when they sẽ file their được taxes, when they return to work, when they return to school, được deposit vào when tài they khoản của họ, reopen their và chúng ta sẽ businesses, mở lại trường học, when they mở lại hug những their ngày grandchildren for kinh the doanh, những cơ first sở kinh time doanh in a year. vào cái năm đầu tiên mà chúng ta Americans will nhậm see chức, what we did here. và What người dân you Mỹ did, sẽ thấy Mr. những gì President. chúng ta làm ở đây, And they will feel the impact of this bill. và họ sẽ For thấy được generations sự to come. And that's tác what động happens của when you gói cứu make trợ này. historic investments in communities of color, and tribal communities, and rural communities. That's what happens when you lift half of those children living in poverty out of poverty. Because of you, Mr. President, Vì help bởi vì has có ngài, arrived, and on Ngài tổng behalf thống, of our nation, thay mặt Thank you. quốc gia của chúng ta cảm ơn ngài, and it is now my great, great honor to introduce
the Đây President là of the và United từ States of America, sự đề thoại của tôi giới thiệu với các bạn ngài tổng thống Joe Biden. Good afternoon. Chào buổi chiều Thank các you, bạn. Kamala. Cảm ơn camera. You know, when I look Các bạn biết đó, khi tôi nhìn out vào over những gì what happened xảy the ra last 50 days, vào 50 ngày when mà Jill and I Chiêu first got a chance to move Chiêu in là this bà magnificent vợ building đệ nhất phu behind nhân you. và tôi I promised the American people hứa với tất cả người dân this Mỹ is becoming an overused phrase that help was on the way. và tôi nói rằng sự giúp đỡ But đang trên today, đường đến các bạn with the và American Rescue ngày hôm nay Plan now gói signed into cứu law, trợ của người dân Mỹ đã we've được delivered on that promise, and I don't mean I've delivered, thành we've công. delivered. Look out there and all of you. Nhìn vào các bạn, Patty, there'd still be people, kids in poverty, were it not for all the work những you người did all those dân years. Mỹ và những đứa trẻ đang And I sống want to say trong to nghèo khổ. Bernie, stepping up and making the case why this was so transformational made a big difference in how a lot of people voted. Và chúng Look ta out làm at tạo all sự of khác biệt you, House members as để giúp well, đỡ những người dân who Mỹ. have made the case to the American people why this is so important. Đây là điều I quan watched my trọng. buddy Jim down in South Carolina stand up and talk about how it's going to affect individual people. My inclination is to mention every single one of you because I think I've called most of you and thanked you already for what you did. Cảm ơn các I bạn even những called Colon. He wasn't there though. He was on the other side of the river. We joke all the thượng time. nghị sĩ và hạ nghị sĩ đã đóng góp cho thông qua I'm in những Delaware. I keep cái gói cứu trợ reminding you này. that Delaware owns the Delaware River up to the high water mark in New Jersey. But all kidding aside, I want to thank you Và all. tôi muốn cảm ơn I tất want to cả mọi thank người. particularly the speaker. Tôi who cảm from ơn đặc day biệt one, đến Chủ tịch Hạ from the viện very và first Nancy day, Pelosi. I got the nomination was supportive in ways Và that tôi are cảm ơn hard sự for ủng me to hộ describe. của bà. And you know, I served a long time in the United Và các States bạn biết Senate. tôi đã phục vụ cho Longer than anybody người dân if I was Mỹ still there at the và time trong other than Pat. Thượng viện một If thời I gian was dài. still in the Senate, I'd be Senator pro tem because I was 2 years ahead of Pat. But all kidding aside, we've started with a lot of great majority leaders. Và chúng ta But đã I có never saw những người anybody lãnh đạo handle trong such Hạ a viện và controversial, Thượng viện vĩ đại. consequential piece of legislation that was right on the edge than Chuck Schumer. Và đây là ngài lãnh đạo đa số Judge And Schumer. look, and to the members of the House and Senate, thanks for making this happen. You made it happen. Và chúng ta đã As I làm said, I cho served điều 36 đó years in the xảy Senate. ra. I know how hard it is to pass major Và chúng consequential ta biết là legislation, nó rất là khó khăn để particularly thông qua cái when dự we luật only have này. such minor, small majorities in both houses, Steny. You've done an incredible job. Và tất cả các bạn đã And làm Nancy một and Chuck, I have điều to say that I rất agree là with tốt. many of the columnists that have commented on this legislation. What you shepherded through the Congress not only meets the moment, it does even more. It's historical, and they call it transformational. And it really is. The bill was supported overwhelmingly by the American people, Democrats, Independents, and Republicans. Tất We had cả a những strong người support dân chủ of governors and mayors across những the country in both độc lập parties, red states and blues. những tiểu bang Over Cộng hòa hay là 430 dân chủ, mayors contacted me, many of them tất cả Republicans những supported the bill. major why. 430 Because what trên you all liên did hạt with rồi. it and the refinements you Bởi vì made những cái sự directly làm việc addressed the emergency in this thẳng country. thắn của các bạn đã thông qua cái Because gói it cứu trợ này. focuses on what people Bởi vì need most. cái điểm chính của Debbie chúng ta and I là often talked giúp đỡ about cho you những got người to tell dân Mỹ. people in plain, simple, straightforward language what it is you're doing to help. You got to be able to tell a story. Tell the story of what you're about to do and why it matters. Because it's going to make a difference in the lives of millions of people in very concrete, specific ways. This legislation, as everybody's already mentioned, will provide $1,400 in Cái gói direct cứu trợ payments. này which we all đã promised. cung cấp Well, that means for a 1.400 typical check đến người family dân of four, Mỹ. middle class family, husband and wife working, making Như vậy là $110,000 a year. nếu That mà tầng means cấp trung lưu, nếu mà vợ chồng làm $5,600 check dưới per year. 110.000 85% of the households in đô will và be có 4 getting người this thì nhận money. được 5.600. And a lot of you know, because of the way you came up like I did and others, what that can mean.
Think of the millions of people going to sleep at night staring at the ceiling thinking, my God, what am I Các going to bạn do có thể nghĩ tomorrow? là nhiều Lost my cả triệu healthcare, người don't Mỹ have a và ngủ job. vào tối và nghĩ gì Unemployment runs out. và suy nghĩ Behind on my ngày mai chúng ta mortgage. sẽ làm gì khi mà chúng What ta are we bị mất gonna việc do? làm và giờ trả Well, bill, guess what? và ngày mai We're chúng going ta to sẽ be làm getting gì that check soon, và either by chúng tôi direct deposit or a và check chúng from ta the sẽ Treasury. sẽ gửi đến những tờ And check they're going to, some are đến going người to dân get it Mỹ as early as càng this sớm càng weekend. tốt. This legislation provides resources needed to open our schools. How many of you have dealt Và chúng ta not sẽ only tiến in hành your own mở home, lại but trường with học. your children and grandchildren, if you have them, with Chị an how toàn. difficult it is, the mental pressure and stress that are on so Chúng many ta biết là families. những áp lực So many people needing đến với gia đình, nhiều gia đình trong Mỹ needing help if they và had rất access to rất nhiều người counseling, đang cần sự giúp đỡ because it's caused enormous bởi stress. vì đây là nguyên nhân gây ra This legislation extends unemployment stress. insurance và by cái $300 lệnh này a sẽ week until September. kéo dài 300 It's going to help đô la 11 mỗi million tuần Americans đến who were tháng 9 days from losing their benefit. trả cho những người mà This mất việc legislation làm. includes the biggest investment in child care Và since cái này World cũng War II. là gói cứu trợ này That's not cũng hyperbole, that's just a fact. cũng giúp cho những đứa It's a trẻ fact. Provides help for small và cũng businesses giúp to cho stay những open. cơ And sở you know, kinh doanh nhỏ. 400,000, so many have had to close because the first time around you all worked and did a great piece of work in the House passing significant legislation. What's the first thing the last president did? He fired the folks who were supposed to watch and make sure it got, in fact, distributed the way it was supposed to. We find out so much of it went to people who didn't need it. You all took care of that. It extends coverage and lowers healthcare costs for so many Và Americans. cũng kéo dài So cái many bảo hiểm y tế Americans, and cho it's a big nhiều number for people. cho những người dân Mỹ It provides for food and và nutrition cung cấp because people thực knew phẩm. when you all were out there handing out food like many of us were, but you saw people who were in car lines Mà that were có thể thấy literally miles nhiều người long. You'd đã see 4 lanes of xếp hàng cars trong những cái that went hàng back dài for xe half a mile để each đi nhận hàng just to get a box of food. cứu trợ. Again, through no fault of their own. Lần nữa, đây không It's gonna phải help people keep là a roof lỗi over their của heads. của họ. 500,000 haven't been able to make their mortgage payments. Hàng nửa triệu người About to be nhiều người thrown Mỹ out of đã their không thể apartments. trả được Have to make up cái all that they owe. tiền And those mom bất and động pop sản. realtors are in real trouble. It's going to cut child poverty in half and you know, I've talked to so many of you. Rosa, you and I have spent so much time on this. But you guys, you, Patty, and others are the ones who have been leading this for so long. And it's finally coming to fruition. And the American people understand it. Và người dân Mỹ đã It pays hiểu for điều đó. many of the steps we've taken to vaccinate Americans. We're going to be in a position where, because of what you all did and passed, we had the money to go out and literally purchased hundreds of millions of vaccines. Và chúng ta sẽ And có then go out hàng to triệu make sure we had enough vaccinators. vaccine. Vaccine's one thing, to get the vaccine in a vial, out of that vial and into a needle and needle into someone's arm. Took tens of thousands of people. And because of you, we were able to mobilize the military. We were able to mobilize FEMA. I was able by executive order to allow former docs and nurses to come back and be able to engage in this activity. Và chúng ta sẽ có những điều lệ về And FEMA one of the để things that we said những at bác the sĩ beginning và no y one tá quay thought trở lại that để I was thực hiện việc being tiêm chủng straight này. about was I said this is going to create, we have to spend this money to make sure we have economic growth, unrelated to how much it's going to help people. Well, guess what? Every single major economist out there, left, right, and center, supported this plan. Even Wall Street agreed. According to Moody's, for example, by the end of this year, this law alone will create 7 million new jobs. 7 million. Và sẽ tạo ra đến 7 triệu việc làm. And the bill does one more thing. Và I think is really gói important. cứu trợ này làm một điều nữa mà tôi nghĩ It rất là quan changes the trọng. paradigm. For the first time in a long time, this bill puts working people in this nation first. It's not hyperbole, it's a fact. Điều gói trợ này đặt For lên too long, là You spend the folks at the top, they're not bad folks. Significant number of them, no, they shouldn't be getting the tax breaks they had. But it put the richest Americans first who benefited the most.
And the theory was, we've all heard it, and especially the last 15 years, the theory was cut taxes and those at the top, and the benefits they get will trickle down to everyone. Well, you saw what trickle down does. We've known it for a long time, but this is the first time we've been able to, since the Johnson administration, and maybe even before that, to begin to change the paradigm. We've seen time and time again that trickle down does not work. And by the way, we don't have anything against wealthy people. You got a great idea, you're going to go out and make millions of dollars, that's fine. I have no problem with that. Những người giàu. But guess what? Tôi không có vấn đề You đó. got to pay your fair share. Chúng You got to pay ta some, because guess what? chia sẻ những Folks are making, đối living với on những the người edge, nghèo. they're paying. And so, again, all it's done is make those at the top richer in the past and everyone Những người else giàu fall hàng behind. đầu. This time, it's time that we build an Và thời gian economy này that là goes chúng from the ta bottom up xây and the dựng lại cái middle nền kinh tế out. The middle out. từ phía dưới trở lên. And this bill shows that when you do that, everybody does better. The wealthy do Và better. chúng ta đều thấy là Everybody mọi does người better đều across tốt the hơn board. đến tới về If that's our foundation, then everything we build cái gốc của chợ upon này. will be strong, a strong foundation. Our competitiveness around the world, the jobs here at home, the health and quality of our lives. That's what the American Rescue Plan represents. Đây là gói It's chợ all đại diện cho tất rebuilding cả người dân Mỹ và xây what dựng I've been lại saying, and Bernie and a lot of others are saying, tôi the và backbone những of người this country. The và backbone of this country are Trong cơ hội hạ viện. hard-working folks. Hard-working folks, Trong middle-class folks. People who built the country. người dân And Mỹ I might xây add, dựng I ra đất think nước. we just built the middle class. And it's Và xây about dựng creating ra đất opportunity, nước. giving people a fair shot. Và chúng ta It's really all and everything đã it's cho about. những người dân Mỹ In the coming weeks, Jill and I, có cơ and hội Kamala and Doug, and our cabinet, Và with gói all chợ of này. you, members of Congress, we're going to be traveling the country to speak directly to the American people about how this law is going to make a real difference in their và lives chúng tôi sẽ đi ra and how help is here for đi you. khắp nước Mỹ để Almost xem every single cái gói cứu aspect trợ này giúp đỡ gì được Would be cho dân Việt significant. Nam Would Mỹ. be if you took this bill and broke it into all the pieces, every one of those pieces standing alone would be viewed as a significant accomplishment. But it's all the work you've done for years to try to get us there. This law is not the end of our efforts, though. I view it as only a beginning. As we look, one of the things that I've been most worried about, and I think you all have too, especially those of us that have been around for 100 years like me, is you've watched people lose confidence in government. Just Qua lose thấy nếu mà confidence in them, nhìn and tell the những truth. người dân Mỹ không That's có tự why tin vào when I announced, chính phủ chính quyền I quoted Franklin Roosevelt. He said, "I'll give it to you straight from the shoulder. và muốn trích The đoạn của American mà people can Roosevelt, handle anything if you tell them the truth." người dân Mỹ They really sẽ can. Just có give it thể straight giải quyết from tất the cả mọi shoulder. việc nếu các bạn nói And cho when we người do dân Mỹ sự something thật. right, we're going to make a case for it. And when I make a mistake, I'm going to own up to it and say it was me. I made a Nếu mistake. mà tôi làm tôi And gây I said last night, phạm lỗi thì tôi this sẽ is nói not với người over. dân Mỹ là tôi đã phạm lỗi. conditions can change. We're not finished yet. Conditions can change. The scientists have warned us about new variants of this virus. And the devil is in the details of implementing this legislation. I know from experience when the president turned to me like I haven't done to the vice president yet and said, take care of it. You take care of implementing the plan. But she could do it. But I remember being given the dubious distinction of having to implement the Recovery Act back in when we came into office, Barack and I spent literally 4 or 5 hours a day for 6 months. I talked to over 160 mayors, probably more than 2 or 3 times. Every governor save one who was looking at from Alaska to Russia, and making sure that we're in a situation where we talk to everybody. But it takes, the devil's in the details. It's one thing to pass the American Rescue Plan. It's going to be another thing to implement it. It's going to require fastidious oversight to make sure there's no waste or fraud, and the law does what it's designed to do. Và I điều mean, quan trọng là chúng ta triển khai we gói cứu have to trợ get này this right. để mọi người dân Mỹ nhận Details được. matter, because Và we không have to có, continue to build confidence in the American lãng people phí. that their government can function for them and deliver.
So there's a lot of work for all of us left to do. So, But I know we'll do còn it. một mắt việc every làm American chúng ta watching. cần phải làm, Help is here, and we will not stop working for you. và chúng ta sẽ Together không with you, ngừng để làm việc cho tất We cả are người dân showing Mỹ. it's possible to get big, important things done. That's what chúng ta thấy America là does. có It thể tackles là hard problems. cùng nhau And chúng ta how giải we quyết những sự do, kiện lớn. look, it's how we do have it Chúng ta lại within lớn. ourselves to come out of this moment, which we've been saying, a lot of us have been saying for a long time, more prosperous, more united, and stronger than we went in. That's where we have a chance to be. That's what we're going to be able to do. And it's really critical. It's really critical to demonstrate. Not Democrat, Republican. It's critical to demonstrate that government can function and deliver prosperity, security, and opportunity for the people in this country. And as my grandfather used to kiddingly say, with the grace of God, the good little neighbors, and the creek not rising, that's exactly what we're going to do. God bless you all. Thank you for all Cảm you're ơn doing. God protect our các country. bạn. Thank you. Wish I could come out and Chúc shake các bạn. hands with every one of you. But next time, it won't be so far apart. Thank you, thank you, thank you, thank you. Appreciate it.